Rồi như thầy đã nói ha, là các bạn là mình sẽ record một cái presentation để mà mình thực tập cái việc combine topics. Thì như thầy đã nói là combine topic này nó sẽ giúp cho các bạn là liên tưởng tới một cái luồng câu chuyện nó dễ dàng hơn, và mình có thể tái sử dụng được những cái chất liệu trong cái câu chuyện đó ở những cái chủ đề liên quan như thế nào. Thì hôm nay thầy sẽ trình bày cái phần presentation này. Thứ nhất là để các bạn hiểu cách làm ra sao ha, cái thứ hai là mình hiểu được cái mục đích của cái việc học này ha. Ok. Để làm chi để chúng ta có thể là thấy được cái sự liên kết của những cái topics trong IELTS Speaking Part 2 nó sẽ sử dụng như thế nào, và chúng ta sử dụng những cái hình ảnh, những cái đối tượng liên kết ra sao, sử dụng note để nói một cách trôi chảy như thế nào ha. Và ở đây vì với gọi là giới hạn của cái quay này á thì nó cũng khoảng chỉ 10 phút thôi, nên thành ra là thầy chỉ chụm khoảng 2 tới 3 cái topics. Ok, và khi các bạn quay thì các bạn có thể là nói liên tục, nhưng mà ở đây thầy sẽ thầy sẽ giải thích về từng bước ha. Ok, và lúc đó thầy sẽ resume cái việc nói của thầy tiếp tục ha. Ok, vậy thì ở đây thầy lấy chất liệu là Elon Musk. Ok, Elon Musk để làm chi ạ? Elon Musk như là một cái background để mà mình sử dụng cho những cái topics như là miêu tả một người mà bạn cảm thấy ngưỡng mộ. Describe a person that you admire, okay, who has a great influence on you, hoặc là describe a person with interesting ideas and opinions chẳng hạn ha. Mình có thể dùng Elon Musk, hoặc là describe a person who works well in a team. Ok, hoặc là mình có thể tưởng tượng ra những cái bởi vì công việc của thầy á, nó liên quan tới tới ví dụ như là technological development, hoặc là những cái developing apps and solutions, thì chắc chắn là nó sẽ liên quan tới những cái vấn đề như là mình lấy những cái từ vựng của technology của như ta ông Musk để mà mình có thể mình nói về like describe a person that you has an interesting activity with cũng được ha. Ok, vậy thì từ cái câu chuyện taking Elon Musk as a central figure, I will then embark on a journey to share my passion for technology. Ok, thì có thể lúc đó mình có thể tận dụng cái việc như là sử dụng như là describe an activity that you enjoyed doing when you were a teenager chẳng hạn ha. Ok. Với lại nữa là mình có thể là describe những cái topic như là describe time when you were busy ha. Ok, thì nó kiểu như là lúc đó là mình kể về một cái sự việc mình phải hoàn thành cái project như thế nào. Ok, mình có thể là sử dụng những cái chất liệu cho là describe time when you had a problem, ok, using computer. Ok, thì đó, nói chung là đại loại như vậy, nhưng mà ở đây hôm nay thầy chỉ combine two or three topics gì đó thôi. Ok, để demonstrate cho các bạn thấy hiểu được ha. Ok, thì đầu tiên mình sẽ có cái đoạn dẫn vào ha. Ở cái đoạn dẫn vào này thì nó kiểu như là để mình làm cho nguyên cái câu chuyện này nó make sense ha. Okay, to make it sensible. So introduction. Well, we can start by talking about a famous person that everyone knows, especially young people who believe in technology as the key to unlock a sustainable future. That person is Elon Musk, a billionaire with many talents and flaws, but he has inspired relentless creativity for every human goal, developing a sustainable world. And through the story of this great man, I will then lead you through the story of my life. So đó là cái phần introduction ha, để cho những cái thứ đằng sau nó coherent. Right. So talking of Elon Musk, I still vividly remember Musk's inspirational speech on an American TV channel where he talked about concepts that I had never heard of before. Like he bravely said he can detonate the core of Mars with nuclear explosion to initiate the habitable environment. By warm up the core, it will some sort create, life, like I remember so. From that moment onward, I started following most events and worked from then on. Okay. Đó thì là cái đoạn mà dẫn vô cái đề tiếp theo của thầy á, sẽ là describe a person with interesting ideas and opinions, right? Okay, bắt đầu là mình phải triển khai ra nè. Well, when it comes to creativities, many great minds have
made a significant contribution to global innovation. However, the individual I admire the most is Elon Musk, like I have said before, a maverick in the modern tech world. His ideas not only encompass powerless imagination but also propel human civilization to new heights, and of course, still revolutionary changes across various modern industries. Um, well, he's a true embodiment of the sayings. If you dare to think crazy, okay, and be ready to roll up your sleeves and get to work, and the result is nothing short of remarkable advancements for the entire world. Ok, đó là xong cái phần slide này ha các bạn ha. Ok, có lúc đó bạn muốn nói thêm được ha. So what are like his significant contributions to a sustainable world, like his Tesla electric car, which is designed and a battery tech that you can charge on the way, okay, with many stations. And since it is zero exhaust, zero byproduct, so it means like it's environmentally friendly, right? And how he's set up many wind power plants, okay, turbines, such and solar power. He, he's so into it. Okay, solar cities, power world fighting climate change, right? Okay, so by using less fossil fuel energy. Đó, kiểu như mình có thể mình triển khai thêm nhiều đây ha. Ok, những cái note này của thầy là nó có mục đích như thế. So, nhưng mà bây giờ các bạn nhớ cái khúc hồi nãy là chúng ta sẽ nói về cái his remarkable advancement for his contribution to advancement of the entire world, đúng không? Ok, thì tiếp theo mình sẽ nói về cái chủ đề tiếp theo mà thầy sẽ chụm lại, ok, là có thể là một cái person you admire or like maybe like interesting ideas, hoặc là một cái người nào đó successful persons, right? Okay. So, naturally speaking, like most of the Earth inhabitants, I knew of Elon Musk not through direct encounters, but like I had said before, through a programs that he taught on one American channel. I couldn't remember. Of course, because he's such a prominent figure, we are just commoner would never have any chance to encounter him. In fact, my introduction to this billionaire was not through his immense wealth. As you know, he's a billionaire, so many teenagers like had a crush on him for his totally filthy rich. But through this route, but to me, I admire him through his groundbreaking technologies that initially left me speechless, then filled me with admiration. Like his visionary mind knows no boundaries, from exploring the vast expanse of space and reaching Mars to boldly pioneering and leading the way in sustainable technologies. With Tesla electric cars being a prime example, this American tech mogul, whom I jokingly refer to as a rocket science enthusiast, has defined the role of technology in shaping a world where humans can not only coexist sustainably, but also anticipate a future which brighter, advancement and venture beyond the confines of our galaxies. I mean, like, who knows, from the next 100 or 200 years time, people will start to inherit the spirit of Musk and starting to invent some sort of machine or time traveling machine to surpass the speed of light, and we can venture into other galaxies rather than our Milky Way galaxies, right? Đó thì thầy có thể là xong cái slide này ha. Rồi bây giờ ở đây thầy muốn là thầy tận dụng thêm cái việc là ok, so now I can cultivate more onto like the aspect of a leader that I admired and his influences on my personal growth. Thì influences on my personal growth thì những cái chất liệu này thầy có thể tận dụng cho cái việc là
Ờ, một người có ảnh hưởng tới bạn, đúng không? Ok, một chủ đề là a person who influenced you and changed you to a better person ha. Ok, cái chủ đề đó mình có thể tận dụng được, biến mình thành một cái con người tốt hơn ha, qua một cái sự kiện gì đó. Thì ở đây thầy phải dùng những cái chất liệu đó để tiếp tục cái câu chuyện ha. Ok, well, to be honest, the way I present myself today is largely influenced and inspired by Elon Musk. In the past, I was quite dependent on outdated beliefs, and I was very stubborn when someone challenged my ideas. It wasn't until I experienced a real failure due to my own stubbornness, which resulted in a huge financial loss. I had to bear a debt of, that was 30 billion Vietnam dong. Okay, running away from facing the situations and closing down the business that I had built. Well, when I finally gathered the courage to stand up again, I learned from my role models, Elon Musk, and he played a significant role in shaping who I am today. He inspired me with a personality as crazy as this, with a personality as crazy as Musk. I believe I also have extraordinary determination and no less creativity. However, at the time, I used to be afraid of listening to criticism, nor did I dare to take risk, experimenting with my creativity. All of that, it is all my ignorance. I had eventually closed the door to so many opportunities. Nowadays, I believe that only by being open to learning and listening to criticism, filtering out what is good for you and what not, and absorbing new ideas, can I continue to develop steadily. To be honest, my traumatically depressing past was actually a blessing in disguise. I realize so because I learned a lot of lessons, and I also consider myself lucky because somehow the spiritual gods, my guardian angels, have shown me a clear lesson so that I can continue to sublimate my mortal self. Currently, I work as the head of training department, as an academic manager, and also in charge of digital marketing, managing educational technology application for the English center that I'm working at. Once again, the inspiration from Musk helps me to affirm my top priority. It's not material things or money, but if I have it abundantly, it might help with my pursuit even better. The most important thing to me, I guess, is that I feel constantly motivated to contribute to the communal growth, to bring quality education closer to learners of all classes, not just the rich, by implementing technology-based contemporary innovations. That's it. Ok, thì ở đây thầy nói nếu mà gom những cái thứ nãy lại thì nó cũng khoảng đâu đó chừng 5-6 phút gì đó ha. Ok, thì cái mục tiêu đây là mình sẽ có được nhiều cái dữ liệu, nhiều cái nguồn để mà khai thác, mình dựa vào đó mình kết nối thông tin dễ dàng hơn ha. Ok, qua những cái hình ảnh, qua những cái câu chuyện thực tế của mình. Vậy thì khi mà mình được hỏi một cái câu như là describe a time when you had to when you had to go through difficulties and how you overcame it. Ok, thì mình cũng có thể mình nói triển khai sâu thêm về cái introduction. Mình nói ok, so about my business failure, alright, and how I had been a stubborn person. Ok, didn't listen to anyone, that kind of things, right. Rồi sau đó mình mới introduce cái đoạn là Elon Musk influence vào. Ok, thì nó sẽ là một cái perfect turn for you. Rồi thì các bạn có thể là đó, ok, dựa trên cái này và các bạn ở đây phía bên đây các bạn để một cái camera, một cái gì đó kết nối đó để các bạn, để thầy thấy được là ok, các bạn đang từ cái note mà các bạn cố gắng nói lên. Ok, rồi that's it for today.